dầu dầu nó mát, dầu dầu dạ bỏ bầu ra nó nắng, nó nắng, nó nắng. Đó. Không, ý là sợ nó vỡ bầu nữa, kiểu như nó đang ấy nhỉ. Gấu đứng ở chỗ trồng dập với ra chỗ kia cho nó quang chả dập. Mưa ngập lắm bà Lương ạ. Cái này này. Hôm nọ mưa chả ngập.